Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Ở đây mình có 500g xương heo hoặc là sườn heo để mình nấu nước dùng, 400g củ cải trắng hoặc là mình có củ cải xơ báu cũng được luôn. Nấu nước dùng cũng còn có 200g củ hành tây. Phần nhân với lại phần thịt nạc cho lên trên mình sẽ có 500g thịt vừa nạc vừa mỡ, gọi là thịt nạc dăm hoặc là thịt ba rọi hay là nạc vai cũng đều được, có mỡ cho nó không có bị khô. Cùng với lại 300g tôm nếu có, không có thì mình cũng có thể thế luôn thịt cũng được. 50g củ hành tím. Vỏ bánh hoành thánh là mình mua luôn, cái này đông đá ở trong tiệm Á Châu. Rau ăn kèm có hẹ nè, hành với lại ngò rí, rồi cái thìa hay là cái ngọt. Đặc biệt món này sẽ có dầu hành tỏi phi. Cái này hôm trước mình khuyên có làm trong món hủ tiếu á, mình làm sẵn cái mình cho vào trong tủ lạnh nè, bây giờ nó lạnh nó hơi đông đông lại. Trước tiên thịt sườn mình cho vào đây một muỗng canh muối, đó mình chế cái nước nóng khoảng 70 độ C cho ngập thịt sườn. Cho vào đây một muỗng canh nước cốt chanh, rồi mình ngâm ở đây trong vòng 5 phút để cho nó ra hết cái máu đó, chút nữa mình nấu nó thơm không có bị tanh. Cắt củ cải trắng, củ hành tây mình cũng cắt đôi. Sau đó mình nướng trong nồi chiên không dầu hoặc là lò nướng, bếp ga, bếp điện đều được. Hôm nay mình sẽ nướng ở air fryer 200 độ C, tức là 392 độ F trong vòng 10 phút. Cái bước này để cho cái nước dùng của mình nó trong và ngọt. Trong lúc đó mình xay thịt, có thể cắt ra hoặc là để nguyên miếng, những cái máy này nó mạnh lắm, mình để nguyên miếng luôn. Với 500g thịt, mình cho 1 muỗng cà phê vung, bột nêm gà, nước tương 2 muỗng cà phê. Nếu như nhà có ăn bột ngọt thì mình cho một cái đầu đũa chút xíu vậy, không ăn thì khỏi cho. Thêm tiêu, rồi mình sẽ xay nhuyễn. Anh chị em và các bạn xay vừa thôi, đừng có xay nhuyễn quá, vậy là được rồi. 300g tôm này mình sẽ xay đừng có nhuyễn quá, mình xay làm sao mà chút nữa mình ăn nó còn sực sực nó mới ngon. Mình sẽ nêm 2 muỗng cà phê dầu hào. Đây là món mình học được của một người Hoa. Rồi 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường, tức là nhấp thả 5-3 cái vậy thôi, cho nó hơi hơi như vậy nè. Cho thêm tiêu. Sau đó mình trộn chung. Đủ 5 phút thì thịt sườn mình cũng đổ ra rổ cho nó ráo nước. Mình nêm vô đây thêm 1/2 muỗng cà phê đường, hành phi tỏi phi, 1 muỗng canh. Mình lấy thêm chút xíu dầu ăn cho cái nhân nó không có khô. Mình xay 1 củ hành tím 50g, xay nhuyễn luôn hoặc là bằm cũng được. Anh chị em và các bạn nên cho cái hành tỏi phi á, thì nó mới thơm cái nhân và nó ra được cái mùi. Mình đánh chung hết lại với nhau cho đều. Nếu như có dầu mè thì mình cho thêm một chút xíu vô đây. Dầu mè tức là dầu màu này nè, nâu nâu đó, dầu ép lạnh, dầu ép nóng. Đó là cái mùi của hành thánh. Nếu như chị em nào muốn cho cái nhân nó có cái độ dai giòn á, thì mình cũng có thể cho thêm tinh bột bắp rồi bột nổi. Nhưng mà hôm nay mình chỉ làm nhân như vậy thôi, không có cho. Và đậy lại rồi cho vô trong tủ lạnh, ngăn lạnh. Như vậy thì nó vừa không có hư mà nó lại có cái độ dai giòn. Cái này mình cũng có thể làm nhiều, mình để dành đó, qua hôm sau nấu được luôn. Đã ráo nước cái sườn này rồi, mình ướp với lại 1 muỗng cà phê vung, bột nêm gà,
1 muỗng cà phê muối 7g, 1 muỗng cà phê vuông đường, một xíu tiêu, mình sẽ cắt hành, hẹ với lại ngò luôn, chừa cái đầu hành này lại. Hành lá mình cắt một mớ ra chung với lại cái đầu hẹ. Cái đầu hẹ này thì mình cắt khoảng 3 cm. Có nhiều anh chị em và các bạn cho nhiều nha. Hôm nay nhà mình trồng nó không có lên được có nhiêu đây à. Với lại mới nấu hủ tiếu xong. Đây là món mà con gái mình nó thích lắm. Thật ra món này là người ta sẽ không có cho ngò rí đâu, nhưng mà mình cho ngò rí luôn cái nó cũng thơm nữa. Cái đầu này mình cũng cắt nhỏ chung luôn. Cái chanh này chỉ là để phụ thôi, ai thích thì cho vô, chứ thật ra cái này không có ăn với chanh nữa. Ớt thì sẽ ăn với lại cái ớt ngâm chua ngọt. Cái đầu hành trắng này mình dập ra, đập dập. Sau khi chuẩn bị xong, bây giờ mình đi nấu nước xương. Mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu 15 ml. Sau đó mình xào 3 cái đầu hành trắng, 1 củ hành tím 30g đập dập. Mình phi cho thơm. Khi nhìn thấy nâu vàng, anh chị em và các bạn cho hết cái xương sườn vô. Mình bỏ cái nước này đi. Mình cho vào đây 3,5 lít nước sôi hoặc là nước nóng. Thường là khi nấu hoành thánh người ta không có cho nhiều nước như là hủ tiếu mì là 14 cups. 3,5 lít. Cho hết củ cải trắng với lại củ hành đã nướng vào luôn. Anh chị em và các bạn cũng có thể xào và nấu trong nồi áp suất cũng được, nhưng mà hôm nay mình khuyên nấu như vậy nó cũng nhanh lắm, bởi vì cái xương sườn nó nhanh mềm. Và để cho nước trong thì đừng quên mình vớt cái bọt cho thiệt sạch. Nếu như củ mình nướng trong bếp ga hoặc là bếp than thì nhớ rửa sạch rồi mới cho vô nồi. Mình khuyên chia sẻ thiệt là kỹ luôn cho một số các chị em chưa từng nấu ăn đó. Chị em nào đã nấu quen rồi mình vui lòng lướt qua những cái đoạn đã biết á, giúp mình khuyên nha. Mình khuyên cảm ơn nhiều lắm á. Nêm vào đây 20g đường phèn hoặc là đường cát. Anh chị em và các bạn nên nêm đường phèn cho cái vị nó ngọt thanh. Mình đỡ phải cho bột ngọt. 1 muỗng canh muối. Sau khi vớt sạch bọt, mình sẽ châm vào đây thêm một vá nước lạnh khoảng 120 ml. Để cho cái bọt này nó trồi lên, mình vớt hết một lần nữa thì cái nước dùng sẽ trong. Đây cũng là một bí quyết để giúp cho nước dùng trong đó. Để cho thơm ngon thì anh chị em và các bạn cho vào đây khoảng 1 nắm tay hành phi. Hành phi sẽ giúp cho nước dùng vừa ngọt vừa thơm. Sau đó mình hạ lửa nhỏ xuống và đậy nắp lại để ở đây khoảng 20 cho đến 25 phút. Bếp chính số mình để số 2. Mình cần 1 hoặc là 2 cái lòng trắng trứng gà. Để chút nữa mình dán cái mép của hành thánh lại. Bây giờ mình lấy nhân từ trong tủ lạnh ra và gói. Hành thánh sau khi để tan đá, anh chị em và các bạn sẽ thấy một mặt có bột và một mặt không có bột. Mình sẽ để cái mặt có bột ra ngoài như vậy nè, lên trên đó, để chút xíu nữa mình cho nhân lên. Khi mình gói thì nó sẽ có cái độ kết dính, giúp cho cái nhân nó dính chặt vào trong cái vỏ bánh, không có rời ra. Mình sẽ lấy cái cọ, cái mình quét lên, mình làm thiệt nhiều luôn. Đó, mình sẽ xếp lại. Cái này anh chị em và các bạn gói làm sao cũng được, nó có nhiều kiểu gói lắm. Rồi vậy nè, ngay cái đầu này mình chấm miếng xíu lòng trắng lên cho nó dính, rồi miết lại là xong. Nhớ múc tôm thịt cho đều.
làm gì nè cho nó dễ dính hơn. Mình quét cái lòng trắng trứng xong cái mình miết như vậy nè, nó dính nó không có rớt ra. Bây giờ mình sẽ nhờ hai đứa nhỏ ở nhà mình nó làm phụ cho nó lẹ. Con nít nó thích làm mấy cái này lắm, anh chị em và các bạn cùng làm với lại con cho nó vui nha. Vừa nhanh mà vừa vui nữa. Rồi xong. Mình sẽ xào khoảng 150g cái thịt bằm với tôm xay lúc nãy. Mình cho dầu hành tỏi phi, 1 muỗng canh, sau đó mình cho vô nè. Rồi tắt lửa luôn. Mình tắt lửa để mình đánh cái này ra, chứ không thôi là nó ngón lại thành nguyên một cái tảng luôn. Đánh thế nè. Rồi như vậy là được rồi. Sau 25 phút anh chị em và các bạn thấy sườn mềm rồi đó, thì mình vớt hết củ cải, củ hành với lại hành phi ra. Bây giờ mình sẽ nêm vô đây 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Mình sẽ nấu nước để trộn hoành thánh với lại trộn cải luôn. Cho vô nồi 1,5 lít. Nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh dầu hành tỏi phi. Cải mình sẽ trộn nhiều luôn, bởi vì mình nấu cho nhà mình cùng lúc. Mà trong dầu với muối giúp cho cải thìa nó mềm và vẫn giữ được màu xanh. Rồi cho ra tô sau khi mình trộn 4 phút. Tiếp theo thì mình sẽ trộn hoành thánh để lửa hơi trung bình. Nếu như mì thì anh chị em và các bạn sẽ trộn qua rồi sau đó cho qua nước lạnh, rồi cho lại nước sôi này thì cái mì nó sẽ dai. Nổi lên vậy là chín rồi anh chị em và các bạn nấu thêm nó khoảng 1-2 phút nữa để cho nó chín kỹ cái nhân. Khi mình nhìn thấy ở bên trong cái vỏ nó phồng ra đó là lúc này chín rồi. Mình cho ra tô nè. Nóng hổi luôn. Mình sẽ ăn thêm mì. Mình cho chút xíu hành tỏi phi, không thể thiếu. Hành ngò hẹ. Phía bên trên mình cho cải thìa. Thì anh chị em và các bạn thích ăn nhiều thì cho nhiều, mình cho 2 cọng. Mình cho một xíu thịt, thêm hẹ, vài giọt dầu mè nếu ăn được. Sau đó mình nếm lại tùy khẩu vị gia đình. Rồi mình có thể thêm thịt sườn. Ngon chưa? Đây nữa. Mình đã xong những tô hành thánh. Tô này là cho cả gia đình luôn á. Nóng hổi luôn. Siêu to khổng lồ. Ngon chưa? Siêu to khổng lồ. Một tô mì hoành thánh. Chúc cô bác anh chị em và các bạn mình cùng gia đình ăn thiệt ngon. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.